Cái ôm lịch sử của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh khi gặp lại nhau tại lễ trao giải sau nhiều năm xa cách. Buổi lễ hôm ấy diễn ra trong không khí trang trọng và ấm áp. Khi MC công bố giải thưởng, cặp đôi màn ảnh được yêu thích nhất năm thuộc về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh với bộ phim cũ Minh Lan Chuyện. Cả khán phòng như nổ tung trong tiếng vỗ tay và tiếng reo vang. Khó ai có thể quên được bộ phim ấy. Bộ phim đã kết nối hai con người từng xa lạ thành một đôi vợ chồng thực sự ngoài đời. Dù đã ly hôn, dù mỗi người đã chọn cho mình con đường riêng, nhưng những hình ảnh của họ trong phim vẫn sống mãi trong lòng người hâm mộ. Và giờ đây, khi hai cái tên ấy được xướng lên cùng nhau, không ít khán giả đã bật khóc. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, cô đứng dậy trước, phong thái nhẹ nhàng và thanh thoát. Phùng Thiệu Phong đứng dậy sau cô vài giây, anh khẽ gật đầu chào những người xung quanh rồi cùng bước lên sân khấu. Ánh mắt họ chạm nhau trong thoáng chốc, ngắn thôi, nhưng như chứa cả ngàn lời chưa nói. Trên sân khấu rộng lớn, khi MC đưa micro ra để phỏng vấn, cả hai đứng cạnh nhau, khoảng cách chừng nửa mét, vừa đủ để khán giả nhận ra sự e dè nhưng cũng vừa đủ để thấy ánh nhìn của họ đã thay đổi. Phùng Thiệu Phong khẽ nghiêng đầu nhìn cô, ánh mắt anh vẫn dịu dàng như thuở nào, nhưng nay đã lẫn vào đó một nỗi buồn sâu thẳm. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ vẻ bình tĩnh, nhưng đôi tay cô khẽ run khi cầm chiếc cúp. Cô biết, đây là khoảnh khắc mà truyền thông sẽ ghi lại từng chi tiết nhỏ nhất, nhưng trái tim cô vẫn đập loạn khi đứng cạnh người từng cùng mình đi qua bao mùa giông bão. Đã lâu rồi chúng ta mới lại đứng cùng nhau trên sân khấu, MC nói, giọng nhẹ như gió thoảng, nhưng câu nói ấy khiến khán phòng như lặng đi. Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, nụ cười trên môi cô vẫn dịu dàng. Vâng, thật sự đã lâu rồi. Phùng Thiệu Phong đứng cạnh, ánh mắt anh vẫn không rời cô. Anh cầm micro, giọng khàn khàn, dù thời gian có thay đổi, nhưng tôi vẫn cảm thấy, khi chúng tôi diễn chung, đó là khoảng thời gian đẹp nhất trong sự nghiệp của tôi. Lời nói ấy khiến cả khán phòng nổ tung trong tiếng reo. Máy quay lia liên tục, bắt trọn từng cảm xúc của họ. Một người đang cố giữ bình tĩnh, một người lại chìm trong ký ức. Khi MC nói lời kết thúc phần trao giải, Phùng Thiệu Phong bất ngờ quay sang nhìn Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt anh chan chứa cảm xúc. Anh khẽ mở tay, như một lời mời không thành lời. Ban đầu, ai cũng nghĩ anh chỉ định bắt tay, nhưng Triệu Lệ Dĩnh khẽ ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt hai người chạm nhau thêm lần nữa, rồi cô tiến lên nửa bước. Giây phút ấy, Phùng Thiệu Phong dang rộng vòng tay, và Triệu Lệ Dĩnh không né tránh. Cô bước vào vòng tay anh, nhẹ nhàng nhưng đầy chân thành. Khán phòng nổ tung trong tiếng hò reo, máy ảnh nháy liên tục, người hâm mộ la hét, một số thậm chí rơi nước mắt. Ai cũng biết rằng, đó không chỉ là một cái ôm đơn giản, đó là một cái ôm chứa đựng bao năm xa cách, bao nỗi nhớ, bao lời chưa thể nói ra. Phùng Thiệu Phong khẽ nhắm mắt, cằm anh đặt nhẹ lên vai cô. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, dường như thời gian ngừng lại. Anh không nói lời nào, nhưng bàn tay anh khẽ siết, như thể sợ cô tan biến mất giữa đám đông. Triệu Lệ Dĩnh im lặng, nhưng đôi mắt cô ngân ngấn nước. Người dẫn chương trình đứng lặng vài giây, rồi nói với giọng xúc động, có lẽ đây là khoảnh khắc đẹp nhất của lễ trao giải năm nay. Sau khi kết thúc phần trao giải, cả hai cúi chào khán giả. Phùng Thiệu Phong lịch thiệp đưa tay, đỡ nhẹ tay Triệu Lệ Dĩnh khi cô bước xuống bậc sân khấu. Cử chỉ nhỏ ấy khiến khán giả càng xúc động, dường như anh vẫn nhớ thói quen của cô, rằng cô luôn sợ vấp khi mang giày cao gót. Trong hậu trường, khi máy quay vẫn còn, họ ngồi cạnh nhau một lát, không còn ánh đèn flash, không còn ống kính, chỉ có hai người từng yêu thương nhau, nay ngồi đối diện, mỉm cười nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh khẽ nói, lâu rồi mới được gặp lại, anh vẫn như trước. Phùng Thiệu Phong mỉm cười, còn em thì vẫn đẹp như ngày chúng ta cưới. Câu nói ấy khiến không khí bỗng trùng xuống, cả hai im lặng trong vài giây, nhưng thay vì ngượng ngùng, họ cùng bật cười. Tiếng cười ấy thật nhẹ, nhưng như xóa đi mọi khoảng cách, mọi tổn thương trong quá khứ. Sau buổi lễ, hình ảnh, cái ôm lịch sử của họ tràn ngập trên khắp mạng xã hội. Các từ khóa như thăng Phùng Thiệu Phong ôm Triệu Lệ Dĩnh, thăng cặp đôi huyền thoại tái hợp, thăng khoảnh khắc của năm nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Fan hâm mộ chia sẻ hàng nghìn bài viết, tôi đã khóc khi thấy họ ôm nhau, có lẽ họ vẫn còn yêu, chỉ là không nói ra. Cái ôm này đẹp hơn bất kỳ lời tỏ tình nào, thậm chí các nhà bình luận showbiz cũng cho rằng hiếm có khoảnh khắc nào chân thật và xúc động đến vậy giữa hai người từng là vợ chồng. Đó không phải là màn diễn, mà là một cảm xúc thật, sự gặp gỡ của hai trái tim vẫn còn chung nhịp đập dù đã xa nhau. Nhiều khán giả tinh ý nhận ra, sau buổi lễ hôm ấy, Phùng Thiệu Phong đăng lên Weibo một bức ảnh đơn giản, một đóa hoa hướng dương nở trong đêm, kèm dòng chữ cảm ơn vì đã mỉm cười với tôi. Còn Triệu Lệ Dĩnh không nói gì nhiều, cô chỉ đăng một dòng ngắn, có những người, dù gặp lại, vẫn khiến tim mình ấm lên. Tình yêu giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng khiến cả làng giải trí rung động, và giờ đây, cái ôm ấy như viết thêm một chương mới cho câu chuyện cũ, một chương dịu dàng, không nước mắt, không oán trách, chỉ còn lại sự biết ơn và yêu thương. Có thể họ không còn là vợ chồng, nhưng họ vẫn là hai tâm hồn từng hiểu nhau sâu sắc, và khi hai tâm hồn ấy gặp lại, dù chỉ trong vài giây, vũ trụ như ngừng quay để chứng kiến khoảnh khắc ấy,
nơi tình yêu không cần lời nói, chỉ cần một cái ôm cũng đủ khiến cả thế giới lặng đi. Cái ôm ấy không chỉ dành cho họ, mà còn dành cho tất cả những ai từng yêu, từng mất, từng hối tiếc, và từng hy vọng. Nó là minh chứng rằng, tình yêu thật sự, dù có xa cách vẫn luôn tồn tại ở một góc sâu trong trái tim, và có lẽ, dù năm tháng có trôi qua, người ta vẫn sẽ nhắc mãi về khoảnh khắc ấy, cái ôm lịch sử của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, nơi hai con người từng yêu nhau, gặp lại giữa muôn ánh đèn, để rồi chỉ bằng một vòng tay, khiến cả thế giới tin rằng, tình yêu chưa bao giờ thật sự mất đi. Buổi lễ trao giải khép lại, nhưng dư âm của cái ôm lịch sử vẫn còn vang mãi. Trên mạng xã hội, người ta bàn tán không ngừng, ống kính máy quay truyền hình đã tắt, ánh đèn flash dần lịm đi, nhưng ở hậu trường, nơi không có khán giả, không có tiếng vỗ tay, chỉ còn lại hai con người thật, với những cảm xúc thật. Triệu Lệ Dĩnh bước chậm dọc hành lang phía sau sân khấu. Cô vẫn mặc chiếc váy dạ hội màu trắng ánh bạc, tà váy khẽ lướt trên sàn như dòng nước. Bên cạnh, trợ lý đang vừa đi vừa nói nhỏ, chị Dĩnh, lát nữa ekip sẽ chụp ảnh hậu trường, sau đó chúng ta về luôn chứ ạ? Cô gật đầu nhẹ, nhưng tâm trí lại không ở đó. Trong đầu cô vẫn vang lên tiếng reo hò của khán phòng, vẫn nhớ rõ cảm giác vòng tay của Phùng Thiệu Phong vừa rồi, ấm áp, chân thành và quen thuộc đến lạ. Một giọng nói quen thuộc vang lên phía sau, Dĩnh, em vẫn hay quên áo khoác như ngày xưa nhỉ? Cô khựng lại, quay đầu, Phùng Thiệu Phong đang bước tới, trên tay cầm chiếc áo khoác mà ai đó vừa để quên trên ghế. Dưới ánh đèn vàng nhạt của hậu trường, anh trông không còn là nam thần màn ảnh mà chỉ là một người đàn ông bình dị, hơi mệt nhưng ánh mắt vẫn dịu dàng như ngày đầu họ gặp nhau. Triệu Lệ Dĩnh mím môi, giọng cô khẽ run, anh vẫn thích trêu em như vậy. Phùng Thiệu Phong cười, một nụ cười chậm và hiền, anh chỉ sợ em lạnh thôi, em vẫn như trước, luôn bận rộn đến quên mất bản thân. Cô im lặng, nhận lấy áo, trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, ngón tay họ chạm nhau, một tia điện nhỏ, không phải từ cảm xúc mới mẻ, mà là từ ký ức chưa bao giờ mất. Trong phòng chờ, khi mọi người dần tản ra, chỉ còn lại họ, không ai nói gì trong vài giây, cả hai ngồi ở hai đầu chiếc ghế dài, nhưng dường như khoảng cách ấy không còn xa như trước. Phùng Thiệu Phong mở lời trước, anh đã xem tất cả phim em đóng mấy năm qua. Triệu Lệ Dĩnh hơi bất ngờ, cô quay sang, ánh mắt chạm vào anh bận như vậy, vẫn còn xem phim của em sao? Anh không bận đến mức không thể nhớ về em. Anh mỉm cười, giọng nói vừa nhẹ vừa buồn. Câu trả lời khiến trái tim cô khẽ chao đảo, cô cúi đầu, ngón tay khẽ xoay chiếc nhẫn nhỏ trên tay, không phải nhẫn cưới, mà là một chiếc nhẫn thời trang, nhưng khi anh nhìn thấy, trong mắt anh ánh lên một thoáng ký ức về chiếc nhẫn mà anh từng trao cho cô trong lễ cưới năm nào. Không khí trở nên yên ắng, chỉ có tiếng điều hòa và ánh sáng vàng hát lên khuôn mặt cả hai. Phùng Thiệu Phong đột ngột nói, giọng anh khàn lại, anh không nghĩ rằng, sau từng ấy năm khi nhìn em đứng trên sân khấu, anh vẫn có thể nhớ mọi thứ rõ ràng như thế. Cô khẽ đáp, giọng nhẹ như hơi thở, có những điều, dù không nói ra, vẫn tồn tại mãi. Khi buổi lễ gần kết thúc, có một bữa tiệc nhẹ dành cho nghệ sĩ. Phùng Thiệu Phong nhìn cô rồi hỏi, em có dự tiệc không, hay chúng ta cùng đi? Triệu Lệ Dĩnh thoáng do dự, cô nhìn anh, ánh mắt thoáng ngại ngùng, vì cô biết, chỉ cần họ đi cùng, ngày mai truyền thông sẽ lại dậy sóng, nhưng rồi, cô mỉm cười, nụ cười rất khẽ, đi thôi, dù sao cũng là buổi tối đáng nhớ mà. Bữa tiệc tổ chức tại một khách sạn sang trọng, không khí rộn ràng, nhưng ở một góc khuất yên tĩnh, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ngồi cạnh nhau, giữa họ là ly rượu vang đỏ sóng sánh. Em vẫn thích rượu trắng hơn, đúng không? Anh hỏi. Cô bật cười, anh vẫn nhớ à? Làm sao quên được, ngày cưới, em uống một ly là say, rồi anh phải cõng em về. Cả hai cùng cười, tiếng cười ấy không còn ngượng ngùng nữa. Nó giống như hai người bạn cũ, sau bao năm gặp lại, vẫn tìm thấy sự thân thuộc trong từng chi tiết nhỏ. Một nghệ sĩ bạn chung tiến đến, nâng ly chúc mừng, cặp đôi huyền thoại của chúng ta. Hai người có biết khán giả đang mong tái hợp thế nào không? Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi đầu, Phùng Thiệu Phong chỉ cười, nhưng trong ánh mắt anh, có điều gì đó không thể giấu được. Khi mọi người rời đi, anh nghiêng người nói nhỏ, anh không biết em có tin không, nhưng anh từng nghĩ, nếu có cơ hội, anh vẫn muốn bắt đầu lại. Cô ngẩng lên, nhìn sâu vào mắt anh, trong đôi mắt ấy, vẫn là ánh nhìn mà cô từng yêu, chân thành, dịu dàng, và mang chút khờ dại. Phong à, chúng ta từng đi qua rất nhiều điều, có lẽ bây giờ, em không còn là cô gái của ngày xưa nữa. Anh khẽ đáp, không sao, anh chỉ mong được nhìn thấy em hạnh phúc, dù hạnh phúc ấy có còn chỗ cho anh hay không. Bữa tiệc tan, Triệu Lệ Dĩnh khoác áo, đứng trước sảnh khách sạn, cơn gió đêm thổi nhẹ, tóc cô khẽ bay, Phùng Thiệu Phong đi bên cạnh, lặng lẽ, xe của cô đến, trợ lý mở cửa, nhưng trước khi bước lên, cô quay lại, nhìn anh, trong ánh sáng mờ, khuôn mặt anh hiện rõ sự lưu luyến, ánh mắt không giấu nổi nỗi buồn. Cảm ơn anh, vì buổi tối nay, cô nói, giọng thật khẽ. Phùng Thiệu Phong mỉm cười, anh mới là người nên cảm ơn vì em vẫn đến, vẫn mỉm cười, vẫn khiến anh tin rằng, một cái ôm có thể làm sống lại cả một mùa xuân đã qua. Cô đứng lặng, tim cô run lên vì câu nói ấy, trong thoáng chốc,
cô gần như muốn nói điều gì đó, nhưng rồi lại thôi. Cô chỉ cúi nhẹ đầu, nở nụ cười, rồi bước vào xe. Phùng Thiệu Phong nhìn theo, cho đến khi ánh đèn xe xa dần, khuất hẳn. Anh khẽ thở dài, nhưng trên môi vẫn nở nụ cười nhẹ, một nụ cười của người đàn ông chấp nhận rằng tình yêu đôi khi không cần phải nắm giữ, chỉ cần được nhớ mãi cũng đủ. Đêm ấy, mạng xã hội vẫn bùng nổ, các clip, ảnh, bình luận tràn ngập Weibo và Douyin. Người ta viết rằng nếu tình yêu có hình dạng, thì chắc hẳn đó là vòng tay của Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Trong căn phòng yên tĩnh, Triệu Lệ Dĩnh mở điện thoại, nhìn thấy lại bức ảnh họ ôm nhau. Cô chạm ngón tay lên màn hình, khẽ cười. Phùng Thiệu Phong, ở một nơi khác, cũng đang xem lại cùng tấm ảnh ấy. Anh nhắn một dòng ngắn gửi lên Weibo. Có những người, chỉ cần một cái ôm, đã đủ để cả đời không quên. Có lẽ, họ sẽ không tái hợp, hoặc cũng có thể một ngày nào đó, định mệnh sẽ đưa họ trở về bên nhau. Nhưng dù tương lai thế nào, cái ôm hôm ấy đã trở thành một dấu ấn bất tử trong lòng người hâm mộ, một minh chứng cho tình yêu chân thật, vượt qua thời gian và sóng gió. Vì có những mối tình, dù đã tan vỡ, vẫn để lại hương thơm dịu ngọt như cánh hoa sau mưa, mong manh nhưng bền bỉ, lặng lẽ nhưng rực sáng, và người ta vẫn sẽ kể mãi rằng đêm hôm ấy, Phùng Thiệu Phong đã ôm Triệu Lệ Dĩnh không phải để níu kéo, mà để nói lời yêu thương bằng cách dịu dàng nhất, một cái ôm mà hàng triệu người đã khóc, vì họ tin tình yêu ấy vẫn còn, chỉ là ở một hình dạng khác.